Xin chào và chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel YouTube Mọt Game. Trong tuần qua, cơn sốt Hogwarts Legacy đã lắng lại để chuẩn bị nhường chỗ cho hai cái tên mới sắp tới là Diablo 4 và The Last of Us. Tuy nhiên, bản tin hôm nay của chúng ta không chỉ nói về thời điểm ra mắt của các tựa game mà còn nhiều thông tin thú vị khác. Chẳng hạn như sau khi bị tố đậu nhái Elden Ring, Bleak Fate đã có một cú lội ngược dòng vào thẳng lòng đất, hay một công ty game đã có mức cổ phiếu tăng vọt khi đưa AI lên làm chủ tịch. Và gần đây nhất Starfield đã bị nhà chức trách tại Úc để mắt đến vì có liên quan đến Mai Thúy và game thủ Hogwarts Legacy chán cơm thèm phở nên đòi cưới chàng yêu tinh Shrek thay vì cưới chổi. Cuối cùng là chút tin tức có liên quan đến lùm xùm giữa Nga và Ukraine khi công ty phát triển tựa game Stalker 2 của Ukraine đã lên tiếng cáo buộc bị các tin tặc của Nga tống tiền. Chi tiết câu chuyện thật sự đến như thế nào? Hãy cùng tôi, phóng viên thường trú tại đài truyền hình Mọt Game, cùng tìm hiểu nhé. Bắt đầu thôi. Bị tố đạo nhái Elden Ring, Bleak Fate giải thích với lý do khó đỡ. Elden Ring của From Software chắc chắn còn là cái tên xa lạ gì với cộng đồng game thủ, nhất là khi tựa game này còn được vinh danh là Game of the Year năm 2022. Và bên cạnh cái danh xưng, game của năm Elden Ring còn là một tựa game Soul-like sở hữu độ khó ở mức mà chê quỷ hơn. Nhưng nếu lúc trước game thủ cứ than trời vì game khó thì bây giờ đây họ bắt đầu tìm kiếm cái cảm giác kích thích và phá đảo những con game khó nhằn ấy. Để tiếp nối và phát triển sự thành công của thể loại Soul-like với độ khó vô cực. Gần đây nhất một trò chơi khác mang tên Bleak Fate Forsaken được xưng là bom tấn hành động đã thu hút được không ít sự chú ý của cộng đồng game thủ. Ra mắt vào ngày 10 tháng 3 vừa qua, bối cảnh của Bleak Fate được đặt trong một thế giới hậu tận thế nơi mà ta sẽ hóa thân vào người đang trên bước đường trở thành một anh hùng có khả năng bảo vệ sự tồn vong của nhân loại. Và có thể nói Bleak Fate sở hữu một đồ họa chi tiết và mãn nhãn, cách chơi cũng thú vị, nhất là khi nguồn vốn phát triển của trò chơi đến từ cộng đồng game thủ chứ không phải đến từ các nhà đầu tư. Mọi thứ đều khá thuận lợi với Bleak Fate. Chỉ có điều, game thủ cảm thấy nó hơi lạ khi game quá giống Elden Ring, đến nỗi một số game thủ nghi ngờ rằng liệu có phải Bleak Fate đang tập làm đạo sĩ hay là không. Và để đáp lại, cánh game thủ, nhà phát hành Archangel Studio đã lên tiếng một cách mạnh mẽ là không. Họ giải thích rằng cả hai đều mua asset từ Unreal Engine Marketplace, vậy nên vì thấy quen là chuyện bình thường. Thêm vào đó, các cảnh hành động có điểm giống nhau, nhưng nhân vật trong đó lại là hai người khác nhau, thì nó chỉ gọi là tham khảo, chứ kêu đạo nhái thì nặng nề quá. Thì nghe có hơi miễn cưỡng đó, nhưng thôi, thành thật với nhau nha, không phải hơi mà là cực kỳ miễn cưỡng. Vì nếu ngẫm nghĩ kỹ lại thì cũng đúng, nội dung làm game đều được lấy từ một lò thì nhìn tự như nhau, cũng là điều dễ hiểu. Tuy nhiên nếu có quá nhiều điểm giống nhau thì chưa chắc mọi thứ chỉ là ngẫu nhiên đâu. Đưa AI lên làm CEO, cổ phiếu công ty game bay diều gặp gió. Khi trí tuệ nhân tạo phát triển đến một mức độ nhất định, nó sẽ dần thay thế công việc của con người, và mới đây nhất, NetDragon, một công ty game Trung Quốc đã quyết định bổ nhiệm một trí tuệ nhân tạo tên là Đường Ngọc đến làm giám đốc điều hành công ty con của họ là Fujian NetDragon Websoft. Theo những gì NetDragon chia sẻ với báo chí, thì cô nàng Đường Ngọc chịu trách nhiệm hợp lý hóa các quy trình và cải thiện tốc độ thực hiện quy trình. Đồng thời, quý cô AI này cũng nhận nhiệm vụ phân tích và ghi chép dữ liệu của công ty theo thời gian thực. Việc đưa AI lên điều hành một công ty mới nghe thì có vẻ như đang muốn tạo điểm nhấn ăn theo ChatGPT. Nhưng mà thật ra việc NetDragon bổ nhiệm của nàng AI Đường Ngọc làm giám đốc điều hành đã bắt đầu từ tận tháng 10 năm 2022. Điều đáng ngạc nhiên hơn là, theo một bài báo thống kê do Hustle phát hành, cổ phiếu công ty đã tăng hơn 10% trong vòng 6 tháng kể từ ngày cô nàng Đường Ngọc tiếp quản vị trí CEO của mình. Nghe đâu khoản lợi nhuận đó tương đương với khoảng 1,1 tỷ USD. Đến đây, các bạn hãy nhìn kỹ vào biểu đồ do Google Finance cung cấp. Có thể thấy, vào tháng 10 năm 2022, cổ phiếu của NetDragon đã có dấu hiệu tụt dốc không phanh. Thế nhưng, bằng một cách thần kỳ nào đó, sau khi bổ nhiệm giám đốc AI, cổ phiếu lại tăng lên một cách bất ngờ, thậm chí còn kéo dài liên tục trong 6 tháng. Nhận thấy thành công với quyết định của mình, Chủ tịch NetDragon chia sẻ rằng công ty sẽ tiếp tục mở rộng và cập nhật thêm nhiều thuật toán để Đường Ngọc có thể phát triển và đa nhiệm hơn trong thời gian tới. Đồng thời, ông tin rằng việc dùng AI để quản lý doanh nghiệp dần sẽ được phổ biến hơn trong tương lai, vì có thể làm việc 24/24 và chẳng cần phải trả lương hàng tháng. Có lẽ đến một lúc nào đó trong tương lai, một con robot sẽ xuất hiện với tư cách CEO giỏi nhất trên trang bìa của tạp chí Time, đúng như lời Jack Ma đã từng nói chăng? Và mọi tôi tự hỏi rằng nếu một lúc nào đó đám AI còn giỏi hơn cả con người thì liệu chúng có còn để cho con người điều khiển mình nữa hay không? Hay khi đó, những cuộc chiến giữa người và trí tuệ nhân tạo như Skynet tưởng chừng chỉ xuất hiện trong phim hay trò chơi điện tử lại hiện hữu ngoài đời thật? Starfield, Úc tuyết còi trước thềm ra mắt vì nhân vật chơi Mai Thúy. Bethesda Game Studio là một studio phát triển game của Mỹ thành lập vào năm 2001. Nếu bạn đang cảm thấy cái tên này nó quen thì đây chính là nhà phát hành của loạt series game The Elder Scrolls và Fallout từng được đông đảo cộng đồng game thủ đón nhận.
Mới đây nhất, Bethesda Game Studio đã quyết định dồn hết tâm tư vào một tựa game nhập vai khoa học viễn tưởng mang tên Starfield với hy vọng đây có thể là một bom tấn thu về tiền tỷ cho công ty. Tuy nhiên, dù chưa ra mắt chính thức nhưng Starfield đã bị hội đồng phân loại Úc gõ đầu cái cốc và gắn mác Restricted vì lý do trò chơi có tác động mạnh đến người chơi. Nguồn cơn của cái mác Restricted này đến từ việc mô tả hành vi nhân vật hít mai thúy xuất hiện ở trong game. Đây không phải là lần đầu tiên, bởi Skyrim và Fallout cũng do Bethesda phát hành, cũng từng suýt ăn nhãn Restricted, nhưng mà chẳng hiểu luồn lách bằng cách nào đó mà chỉ bị dán nhãn MA15+. Trong bản đánh giá của Hội đồng phân loại Úc, ta có thể thấy ngôn từ, chủ đề của trò chơi chỉ nằm ở mức tương đối vì tình tiết bạo lực ở mức cao nhưng vẫn chấp nhận được. Cái yếu tố tình dục và gợi cảm gần như là không có. Thế nhưng nó lại bị gõ thẳng vào cái đầu chỉ vì có dính mác miêu tả nhân vật có sử dụng mai thủy và bị cho thẳng vào mốc Restricted một cách không thương tiếc. Nếu bạn nghĩ rằng xếp vào mốc Restricted thôi mà có gì đâu phải sợ, thế thì bạn nhầm rồi bạn ơi. Một khi bị gắn mác này thì việc đẩy mạnh tuyên truyền và quảng cáo trò chơi sẽ gặp rất nhiều khó khăn. Thậm chí là nhà phát hành sẽ không được phép bán Starfield cho trẻ vị thành niên vì chưa đủ tuổi. Trước mắt Bethesda vẫn chưa có động thái gì về việc nộp đơn xin xem xét lại, nhưng mà tôi nghĩ nếu họ muốn kiếm thêm tiền từ đối tượng vị thành niên thì việc đánh giá lại rating của Starfield không sớm thì muộn cũng sẽ xảy ra thôi. Game thủ Hogwarts Legacy hứng chí đòi cưỡi Shrek thay vì cưỡi chổi. Cưỡi chổi bay thì ngầu đó, nhưng mà các bạn đã nghe đến việc cưỡi cá mập bay trên trời hay là thậm chí cưỡi luôn một gã chằn tinh xanh lẹ xanh lét chưa? Những ý tưởng này nghe qua đúng là nó hơi kỳ lạ, mà tuy nhiên nó lại được rất nhiều game thủ đón nhận và ủng hộ. Thậm chí nhiều người còn hùa theo khi thổ lộ khao khát thầm kín được sở hữu những thứ độc lạ bình dương trong thế giới phù thủy của Hogwarts Legacy. Và để thỏa mãn niềm đam mê đó của cánh game thủ, nhiều bản mod đã ra đời để các game thủ chơi hết game có thứ để giết thời gian. Không chỉ dừng lại các bản mod búp sức mạnh nhân vật R34, biến đũa phép thành súng hoặc điều khiển TV. Mới đây nhất một bản mod có khả năng tác động lên cây chổi bay đã được cập nhật. Và cụ thể hơn, trong bản mod này, cây chổi bay của bạn sẽ được biến tấu thành những hình dáng thú vị, chẳng hạn như phương tiện di chuyển trong Star Wars, chú cá mập bông đáng yêu của IKEA, hay thậm chí là gã chằn tinh xanh lẹ xanh lét Shrek trong bộ phim hoạt hình cùng tên. Ngoài bản mod thú vị trên, cộng đồng Hogwarts Legacy còn lan truyền nhiều bản mod khác. Chúng cho phép người chơi hóa thành quý ngài không mũi mà cũng biết là ai đó. Hoặc là chán cầm đũa phép và bem nhau bằng phép thuật thì bây giờ ta có thể chuyển qua solo bằng hàng nóng như GTA cho nó chất. Có thể thấy sự sáng tạo của nhân phù thủy trong Hogwarts Legacy là vô biên vô tận. Biết rằng một ngày nào đó trong bản mod của tương lai, chúng ta còn được thấy cả cảnh mình đang cưỡi Harry Potter không chừng. Nhà phát triển Ukraine cáo buộc tin tặc Nga tống tiền game Stalker 2. Chuyện chẳng là studio GSC Game World của người anh em Uka chuẩn bị ra mắt tựa game Stalker 2 Heart of Chernobyl, được dự đoán là bom tấn vào tháng 12 năm nay. Mọi thứ sẽ chẳng có gì cho đến khi Uka lên tiếng nói rằng tin tặc bên nhà anh gấu đang tấn công công ty của họ. Và cụ thể hơn, phía GSC tuyên bố rằng tài khoản của nhân viên bên họ đã bị hack dữ liệu. Và đám hacker bên xứ Bạch Dương cũng thẳng thắn thừa nhận do họ làm á, nhưng các tin tặc nhà anh gấu thì vô cùng ngang ngược khi rạch mặt ăn vạ như chí phèo. Chúng đòi tống tiền GSC và đe dọa nếu không được đáp ứng yêu cầu thì sẽ tung hết mấy dữ liệu châm được lên mạng. GSC chia sẻ rằng đây không phải là lần đầu họ bị như thế. Các nhân viên trong công ty đã bị tấn công mạng liên tục trong hơn một năm nay. Không dừng lại đó, các hacker này còn gây hấn tống tiền thông tin cá nhân, tổn thương cộng đồng ủng hộ Stalker 2 và gây ra thiệt hại lớn đến quá trình phát triển tựa game cũng như danh tiếng của GSC. Từ sau khi anh gấu nổ ra chiến sự với Uka, trang web của GSC Game World đã bị chặn ở Nga và họ phải chuyển trụ sở công ty từ thủ đô Kiev sang Cộng hòa Séc. Bên phía GSC đã tiến hành ghi lại tác động của cuộc chiến gấu U đến quá trình phát triển của Stalker 2 và kết luận nguyên nhân từ game bị trì hoãn đến từ sự quấy rối bất kể địa lý của những hacker người Nga. Ở thời điểm hiện tại, hacker xứ gấu vẫn nhẫn nhơ, còn GSC thì vẫn cay nhưng mà không thể làm gì được ngoài việc cố gắng hoàn thành Stalker 2 một cách nhanh chóng, chỉnh chu nhất. Thời gian dự kiến ra mắt chính thức của Stalker 2 Heart of Chernobyl là vào tháng 12 năm nay. Nhưng với tình trạng quấy rối này, việc tựa game có thể bị dời lại sang năm sau hay không vẫn là một dấu hỏi lớn chưa có lời giải. Và đó là toàn bộ những thông tin mà tôi nghĩ là các bạn cần chú ý trong tuần vừa qua. Nếu cảm thấy thích chuyên mục này hoặc chỉ đơn giản là không muốn bỏ lỡ những thông tin thú vị nhất trong tuần thì đừng quên đón chờ video tin tức vào 12 giờ trưa thứ 3 hàng tuần nha. Và bây giờ thì tôi là Mộc Game, xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video sau. Bye bye.